chúng ta sẽ đến với một nữ ca sĩ của Trung tâm Thúy Nga. Cô ấy đến từ Hoa Kỳ. Xin quý vị cùng chào đón minh tinh của buổi tối ngày hôm nay, ca sĩ Kỳ Phương Uyên. Wow. Lời nói đầu tiên cho phép Kỳ Phương gửi lời chào thân ái nhất đến khán giả Toronto. How are you? Lâu quá rồi Kỳ Phương mới quay lại Toronto. Hôm nay thấy full house như thế này là vui lắm thưa quý vị. Hồi nãy giờ chúng ta nghe những cái giai điệu Kỳ Phương cảm thấy là rất là sôi động rồi. Thì bây giờ chắc có lẽ sẽ gửi đến tất cả quý vị một ca khúc để quý vị ngồi thưởng thức nghỉ mệt tí xíu nha. Rồi chúng ta sẽ lại tiếp tục techno nha quý vị. Và bây giờ sẽ là một sáng tác được mang tên Cánh Hồng Phai, xin gửi đến tất cả quý vị. Nàng như một đóa hồng phai, hương sắc heo hon theo những ngày dài. Cuộc tình đi qua trong mẹ, mang bao tiếc nuôi trái tim vỡ tan. Nhặt lại từng cây rụng rời, nàng vẫn xót xa cho chính đời mình. Vì người yêu em đã nói dùng nhan tuyệt vời nhất thế gian là em. Khi em như hoa nhạt màu, anh quên khi ta có nhau. Những phút ân ái lần đầu cho tim càng thêm nỗi đau, càng hoa ta dưới chân nào là cả tuổi xuân. Trên cánh lụa hồng hay nước mắt em ngóng trông, mong tình sẽ đến một lần bên anh để thôi nhớ mong. Cánh hoa ta dưới chân nào là cả tuổi xuân rơi theo mối tình đang khóc cho mình. Chú hồn đi, ánh mắt của nàng chất chứa buồn đi. Vì đời đâu như trong mơ, để lại bơ vơ nỗi đau. Mình nghe hẹn nhau đến cuối cuộc đời, sẽ có với nhau giây phút tuyệt vời. Mà đời đâu như trong mơ, để lại bơ vơ nỗi đau. Mình nghe khi em như hoa nhạt màu, anh quên khi ta có nhau. Những phút ân ái lần đầu cho tim càng thêm nhói đau. Cánh hoa ta dưới chân nàng, là cả tuổi xuân. Trên cánh lụa hồng hay nước mắt em ngóng trông, mong tình sẽ đến một lần bên em để thôi nhớ mong. Cánh hoa ta dưới chân nào là cả tuổi xuân rơi theo mối tình nàng không cho mình.
càng thêm nhói đau cành hoa ta dưới chân na là cả tôi xuống rơi theo mùi tình xuống rơi trên cánh lụa hồng hay nước mắt em ngóng trông mong tin sẽ đến một lần bên em để thôi nhớ mong cành hoa ta dưới chân na là cả tôi rơi theo mỗi tình nàng không cho mình. Xin cảm ơn quý vị.